Đây là một đoạn tư liệu thật do máy bay không người lái tình cờ ghi lại. Ngay khi được công bố, nó đã khiến vô số cư dân mạng xúc động. Khung cảnh này nằm trên dãy núi tuyết Magadan ở miền đông nước Nga. Một con gấu nâu mẹ đang dẫn theo đứa con mới sinh chưa lâu. Chúng đang cố gắng vượt qua một vách núi dựng đứng phủ đầy băng tuyết. Mỗi khi tuyết dày phong tỏa núi rừng, những nguồn thức ăn vốn có sẽ bị cắt đứt. Chúng buộc phải liều mình di chuyển để tìm kiếm sự sống mới. Đối với chú gấu con vừa tròn 1 tháng tuổi, việc trèo lên một ngọn núi tuyết gần như thẳng đứng thế này chắc chắn là thử thách sinh tử. Nhưng thực tế luôn tàn khốc như vậy. Vì sự sinh tồn, cơ thể nhỏ bé ấy chỉ có thể lặng lẽ bước theo sau mẹ. Dù không hiểu vì sao phải bước vào hành trình đầy hiểm nguy này, nó vẫn kiên trì bám theo mẹ. Trong nhận thức còn non nớt của nó, mẹ chính là cả thế giới. Thế nhưng, lớp tuyết tích tụ thực sự quá dày. Dù giàu kinh nghiệm và quen thuộc địa hình, gấu mẹ vẫn thường bị trượt chân. Nó buộc phải hết sức cẩn trọng. Gấu con bắt chước dáng đi của mẹ, khó khăn tiến bước trên sườn dốc. Nhưng ngay khi gấu mẹ sắp lên tới đỉnh, bỗng nhiên sự cố xảy ra. Gấu con trượt chân, cơ thể nó lao vụt xuống dưới. Không một chút lưỡng lự, cũng chẳng phát ra tiếng kêu nào. Dáng nhỏ bé ấy vụng về mà quyết tâm nhảy bước trên triển tuyết. Thế nhưng nó vẫn còn quá nhỏ, tứ chi chưa đủ sức mạnh. Khi bò đến lưng chừng dốc, nó lại trượt xuống theo sườn tuyết. Nhưng sinh linh bé nhỏ này không hề bỏ cuộc. 4 chi ngắn ngủn lại dồn sức đạp lớp tuyết dày để trèo lên một lần nữa. Thế nhưng chiếc máy bay quay phim tiến sát khiến gấu mẹ tưởng rằng có chim săn mồi đang áp tới. Trong tình huống khẩn cấp, nó lại vô tình hất gấu con rơi xuống dốc. Gấu con rơi xuống lần thứ 3, lần này rơi rất xa. Gấu mẹ bồn chồn đi đi lại bên mép dốc. Nhìn đứa con trượt ngã nhiều lần, tim nó như thắt lại vì lo sợ. Nhưng gấu con lại vô cùng kiên cường và dũng cảm. Nó không hề do dự, thậm chí chẳng nghỉ để thở. Nó lập tức bắt đầu lần leo dốc thứ 4. Chẳng bao lâu sau, nó đã nhìn thấy mẹ chờ trên đỉnh núi. Lần này, con đường nó chọn còn dốc hơn cả trước đó. Ngã xuống rồi đứng dậy, ngã nữa rồi lại trèo lên. Chỉ cách vài bước ngắn ngủi nhưng lại trở thành khoảng cách hiểm trở giữa hai mẹ con gấu nâu. Sức lực gần như cạn kiệt, nhưng niềm tin vẫn không hề lung lay. Gấu con điều chỉnh tư thế, chuẩn bị thử lại. Nhưng một lần nữa, nó mất kiểm soát và trượt xuống. Quán tính cuốn nó lao dốc mạnh mẽ. Bên dưới là vực sâu thăm thẳm. Ngay lúc mọi người đều nghĩ bi kịch sắp xảy ra, gấu con nắm đúng thời điểm, bật mình nhảy sang ngang. Nó tiếp đất vững vàng trên một mảng núi bên cạnh. Tuyết văng xuống dọc theo vách đá. Con chú gấu nhỏ không hề quay đầu, lại tiếp tục trèo lên đỉnh núi. Bóng dáng bé nhỏ ấy giữa triển tuyết mênh mông giống hệt một chấm đen đang chuyển động. Nhỏ bé nhưng đầy kiên cường. Cuối cùng, sau vô số lần thất bại, gấu con đã dựa vào ý chí bền bỉ để lên tới đỉnh núi. Lúc này, trái tim căng thẳng của gấu mẹ mới thật sự được giải tỏa. Nó dẫn con quay người bước vào khu rừng phía trước. Còn gấu con thì vội vã dùng đôi chân ngắn ngủn nhảy nhót theo đúng dấu chân của mẹ để kịp đuổi theo. Bóng dáng hai mẹ con dần xa khuất, cuối cùng biến mất giữa biển tuyết và rừng cây rộng lớn. Chỉ còn lại những dấu chân sâu cạn trên triển tuyết kể lại kỳ tích sinh tồn kiêu hãnh và bền bỉ ấy. Trong thiên nhiên khắc nghiệt, để tồn tại, rất nhiều động vật vừa sinh ra đã phải đối mặt với lựa chọn sinh tử. Thế giới sẽ không vì sự non nớt của chúng mà cảm thấy thương xót. Ngược lại, những sinh linh nhỏ bé ấy không có quyền lựa chọn, cũng chẳng thể lùi bước. Muốn sống sót, chúng buộc phải dùng thân thể yếu ớt để thách thức giới hạn của sự sống. Trên vách đá dựng đứng ở đảo Greenland, một thử thách còn khắc nghiệt hơn đang diễn ra. Đây là những chú ngỗng barnacle con vừa mới nở. Để tránh những kẻ săn mồi dưới mặt đất, bố mẹ chúng đã làm tổ trên vách đá cao 400 mét so với mặt đất. Cách làm cực đoan này quả thật hiệu quả, nhưng cũng khiến việc sinh tồn của con non trở nên vô cùng gian nan. Trên vách đá hoàn toàn không có gì để ăn. Muốn sống sót, chúng bắt buộc phải rời khỏi đó, để đến dòng sông cách đó 3 km kiếm ăn. Thế nhưng, những chú ngỗng non phải mất ít nhất 8 tuần nữa mới biết bay. Vì vậy, con đường duy nhất cho chúng là nhảy khỏi vách đá cao 400 mét này. Cuối cùng ngỗng bố cũng đưa ra quyết định. Nó cho rằng đã đến lúc cả gia đình phải xuất phát. Ngỗng bố liền lao mình xuống trước, làm gương cho các con. Nó vừa gọi, vừa khích lệ đám ngỗng con nhảy xuống, nhưng bọn ngỗng nhỏ lại không muốn rời xa mẹ. Trước khi chia tay,
Ngỗng mẹ dặn dò ba con nhỏ lời cuối cùng. Còn kết cục thế nào phải dựa vào bản thân chúng. Ngỗng mẹ đã an toàn đáp xuống đáy vực. Nó cất tiếng gọi, ra hiệu cho con nhảy về phía mình. Nhưng điều này lại thu hút sự chú ý của một con quạ. Nó nghe thấy tiếng động và bay tới. Nó lượn vòng trên không, chờ cơ hội ra tay. Ngỗng mẹ muốn nhắc nhở những đứa con, nhưng khoảng cách quá xa. Trước ngưỡng cửa sinh tử, ngỗng con lớn nhất bước lên đầu tiên. Đối mặt với vực sâu hun hút, cơ thể nhỏ bé của nó run lên bần bật vì sợ hãi. Nhưng với tư cách là anh cả, nó dường như hiểu rằng mình phải bước ra trước để làm gương cho hai em. Gió rít mạnh bên tai, luồng không khí xoáy mạnh quanh cơ thể. Nó theo bản năng đập cánh, cố gắng giữ thăng bằng. Cảm giác chóng mặt khi nhìn đá và bầu trời hoán đổi liên tục trong lúc rơi khiến nó hầu như không còn nhận thức được xung quanh. Nhưng nó vẫn luôn ghi nhớ lời căn dặn của mẹ. Để bụng hướng xuống là cách duy nhất giảm bớt thương tích. Tư thế đó sẽ cứu lấy nó. Một tiếng bụp vang nặng nề, nó rơi mạnh xuống lớp đá vụn dưới chân vách đá. Cú va đập dữ dội khiến mắt nó tối sầm lại. Nhưng thật may mắn, tư thế bụng chạm đất đã giúp nó giảm phần lớn lực va chạm và tránh khỏi chấn thương chí mạng. Nó cố gắng đứng dậy, chao đảo. Trong mắt vừa lóe lên một tia sáng sống sót thì tiếng quạ kêu chói tai xé toạc không trung. Ngỗng bố lao tới cứu con. Nó quạt cánh dữ dội, bất chấp tất cả lao vào kẻ săn mồi. Nhưng con quạ lại hành động quá nhanh. Chỉ một cú đớp, nó đã ngoạm lấy ngỗng con. Mọi thứ xảy ra quá đột ngột. Dù ngỗng bố liều mạng bảo vệ, nó vẫn không thể giành lại con mình từ tay tử thần. Nhìn bóng đen bay xa dần, tiếng gào thống thiết của ngỗng bố vang vọng khắp hẻm núi. Sự hy sinh của ngỗng anh đã mở ra chương đầu đầy máu của hành trình sinh tử này. Từ trên đỉnh đá, chú ngỗng con thứ hai nhìn thấy tất cả, trong lòng ngập tràn nỗi sợ và đau buồn. Nhưng nó cũng hiểu rằng tiếp theo đến lượt mình. Thế nhưng cú nhảy này đã định trước kết cục bi thảm. Va đập mạnh khiến nó gần như mất thăng bằng ngay lập tức. Nó thậm chí không kịp điều chỉnh cơ thể. Cú va đập thứ hai rồi thứ ba liên tiếp ập tới. Ngỗng mẹ hoàn toàn bất lực, chỉ có thể lao theo con mình rơi xuống. Cuối cùng, chú ngỗng nhỏ ấy đã trút hơi thở sau những cú va chạm liên hoàn. Giờ đây chỉ còn lại chú ngỗng non cuối cùng. Dư âm bi tráng vẫn còn lơ lửng trong gió. Đó là kinh nghiệm quý giá, đánh đổi bằng mạng sống của hai anh nó. Nó hít một hơi thật sâu, rồi dốc hết sức lao khỏi vách đá. Một cú nhảy gần như hoàn hảo. Cơ thể giữ một khoảng cách an toàn nhất định với vách đá. Nó đập cánh điên cuồng, ra sức kiểm soát tốc độ rơi. Giữa đường, nó bị va đập mạnh 2 lần vào những tảng đá. Nhưng may mắn thay, không chấn thương vào điểm hiểm. Nó cố giữ sự bình tĩnh. Sự che chở của mẹ càng củng cố quyết tâm sống sót trong nó. Trong cú va chạm không thể tránh, nó kịp móc được vào một gờ đá để giảm chấn động. Cơn đau dữ dội khiến nó gần như ngất đi. Ngỗng bố bay đến, động viên tiếp tục đi xuống. Cuối cùng, với niềm mong mỏi của bố mẹ và sự bảo vệ của hai anh, nó đã đáp xuống được nền tuyết. Cú va đập mạnh khiến nó lăn xuống dốc mất kiểm soát. Ngỗng mẹ hoảng hốt lao theo, cố dùng cơ thể chặn lại cho con, nhưng quán tính cuốn cả hai trượt đi. Ngay khi chúng sắp bị cuốn đến đoạn dốc nguy hiểm hơn, một phiến đá nhô lên đã ôm lấy chúng, dừng lại đúng lúc. Gia đình cuối cùng đã đoàn tụ. Ngỗng bố dẫn đường phía trước, ngỗng mẹ bảo vệ phía sau. Trong tự nhiên, kẻ săn mồi luôn đến nhanh hơn nỗi đau buồn. Chúng không có thời gian để thương xót cho đứa con đã mất. Con đường dưới chân cuối cùng cũng trở nên bằng phẳng. Không xa phía trước chính là dòng sông và cánh đồng mà ngỗng bố mẹ muốn đưa nó tới. Gió nhẹ vuốt ve lớp lông chưa đầy đặn như lời chúc phúc gửi từ hai anh đã mất. Khi chúng ta than thở về cuộc đời khắc nghiệt, hãy nhìn những sinh linh nhỏ bé trong tuyệt cảnh này. Chúng không có lựa chọn, không có giúp đỡ, thế nhưng vẫn có thể biến vực sâu vạn trượng thành con đường dẫn tới bầu trời. Bằng thân xác nhỏ bé chống lại hiểm nguy của đất trời, bằng tinh thần coi cái chết như không, đổi lấy sự sống mỏng manh. Đó mới chính là sức mạnh vĩ đại và cảm động nhất của sự sống. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.